Cảm ơn tất cả anh chị và bạn bè thân quý về những lời chúc tốt đẹp dành cho sinh nhật Hoàng Linh hôm nay, 13 tháng 10 năm 2024. Cảm ơn tất cả các bạn. Chúc những gì dễ thương nhất của cuộc sống sẽ đến với anh chị và bạn bè thân quý trong những ngày sắp tới. Xin cảm ơn rất nhiều.